Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Bình Định 20 Hà Tĩnh. Bình Định tiếp tục cho thấy sự khó chịu trong lối chơi và sắc bén trong dứt điểm khi tiếp đón Hồng Lĩnh Hà Tĩnh, vốn dĩ đang có rất nhiều bất ổn. Bàn thắng được ghi bởi cầu thủ Alan vào phút thứ 50 và Văn Đức vào phút thứ 76. Trên thực tế, khi hành quân đến sân Quy Nhơn, Hồng Lĩnh Hà Tĩnh đã trải qua biến cố lớn khi có 5 cầu thủ bị cơ quan chức năng tạm giữ hành vi vì liên quan đến chất cấm. Trong số đó, việc không có trung học hay thanh trung đã ảnh hưởng đến toan tính của huấn luyện viên Hoàn thành công. Bên cạnh đó, nhiều cầu thủ Hà Lĩnh sốc khi đồng đội bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giữ, nên huấn luyện viên Nguyễn Thành Công chỉ biết động viên các thành viên còn lại trong đội cố gắng vượt qua giai đoạn khó khăn này. Đội khách đã có một thay đổi lớn về lối chơi, và trong hiệp 1, Hồng Lĩnh Hà Tĩnh chủ động tấn công, ép sân rất nhiều, thậm chí họ suýt có bàn thắng nếu dứt điểm chuẩn xác hơn. Trong khi đó, bên phía chiến tuyến, Bình Định không nóng vội tổ chức tấn công, bởi họ hiểu như vậy sẽ rất dễ rơi vào bẫy của đối thủ, nên chiến đấu rất cầm chừng, thậm chí còn bị đối phương lấn lướt về thế trận. Bước sang hiệp 2, khi Bình Định có nhiều chỉnh về nhân sự, đặc biệt là sự xuất hiện của Văn Triền, giúp tuyến giữa của đội chủ nhà lấy lại được thế trận và bắt đầu tổ chức nhiều pha tấn công hơn. Phút 50, tiền đạo Alan có pha xử lý bóng tinh tế trước khi tung bóng ra cú sút không thể cản phá, mở tỷ số cho Bình Định. Lúc này, tinh thần nhuệ khí của Hà Lĩnh đi xuống thấy rõ, và họ bị cuốn vào các pha phối hợp nhanh của đối phương. Phút 76, Văn Đức đã khiến thủ môn Văn Tùng vào lưới nhận bóng lần thứ hai. Những phút sau đó, Hồng Lĩnh Hà Tĩnh đã có nhiều điều chỉnh nhân sự, nhưng không thể nào xuyên phá được hàng thủ đối phương và đành chấp nhận là thua 0-2. Đây cũng là trận thua thứ hai liên tiếp của Hà Tĩnh, khiến họ chưa thể cách xa nhóm cầm đèn đỏ. Và trận đấu vừa rồi thì Bình Định ra sân với đội hình gồm Văn Lâm, Đình Trọng, Malon, Hồng Quân, Thiện Đức, Văn Đức, Văn Thành, Minh Nghĩa, Văn Thuận, Atu và Alan. Bên cạnh đó thì Hà Tĩnh ra sân với đội hình gồm Thanh Tùng, Bruno, Victor Lê, và được Văn Đức thay vào phút thứ 62, Văn Trường, Văn Hạnh, Xuân Hùng, và được Văn Long thay vào phút thứ 82, Đình Tiến, Huy Sơn, Viết Triều